Hãy thử hình dung, một sinh vật có thể rời khỏi mặt nước, tồn tại nhiều ngày trên cạn, rồi trong bóng tối, nó lặng lẽ trườn qua bùn đất để tìm đến một vùng nước mới, như thể chưa từng bị giới hạn bởi môi trường sống của mình. Một sinh vật mà chỉ trong một lần sinh sản có thể tạo ra hàng trăm nghìn cá thể, và khi đói, nó không lựa chọn cá, tôm, thậm chí cả những sinh vật lớn hơn nếu có thể nuốt. Nghe giống một kịch bản viễn tưởng, nhưng không, đây là thứ đang tồn tại ngoài đời thực. Đó là African catfish, loài cá được nhiều nhà khoa học xem như một trong những sinh vật có khả năng sinh tồn đáng kinh ngạc nhất từng được ghi nhận. Nhưng điều khiến nó trở nên khác biệt không chỉ nằm ở việc nó thích nghi tốt, mà là cách nó vượt qua giới hạn mà tự nhiên đặt ra cho hầu hết các loài khác. Trong tự nhiên, mọi sinh vật đều bị ràng buộc bởi những điều kiện rất rõ ràng: oxy, nước và thức ăn. Nhưng với loài cá này, những quy tắc đó dường như không còn tuyệt đối. Nó có thể sống trong môi trường mà các loài khác không thể tồn tại. Nó có thể tận dụng gần như mọi nguồn thức ăn. Và quan trọng nhất, nó không chỉ tồn tại, mà nó còn lan rộng. Và điều đáng lo ngại là sinh vật này không còn nằm trong môi trường tự nhiên vốn có của nó nữa. Nó đã xuất hiện ở một nơi hoàn toàn khác, một hệ sinh thái chưa từng được thiết kế để đối phó với một loài như vậy. Chỉ một sai lầm nhỏ của con người đã vô tình đưa vào tự nhiên một biến số có thể làm thay đổi toàn bộ hệ thống. Vậy điều gì đang thực sự xảy ra? Hôm nay, chúng ta sẽ chứng kiến một thảm họa xâm lấn sinh học đáng sợ nhất. Đây không chỉ là sự thay đổi của tự nhiên, mà là một cuộc tấn công trực diện vào hệ sinh thái mà chúng ta chưa từng lường trước. Khi African catfish lần đầu xuất hiện tại Brazil, không ai coi đó là một vấn đề. Và điều này hoàn toàn hợp lý. Bởi trong sinh thái học, phần lớn các loài ngoại lai khi bị đưa vào một môi trường mới thường không thể tồn tại lâu dài. Chúng không quen với nguồn nước, không thích nghi được với nhiệt độ, và quan trọng nhất, chúng không cạnh tranh nổi với các loài bản địa đã tiến hóa hàng nghìn năm để sống ở đó. Nói cách khác, đa số sinh vật ngoại lai sẽ tự biến mất. Nhưng lần này, điều đó đã không xảy ra. African catfish không chỉ sống sót, nó bắt đầu thiết lập lãnh thổ, không phải bằng cách tấn công ồ ạt ngay từ đầu, mà bằng một chiến lược nguy hiểm hơn nhiều, âm thầm chiếm chỗ. Ban đầu, nó chỉ chiếm những khu vực mà các loài khác ít sử dụng, vùng nước đục, thiếu oxy, những nơi mà cá bản địa khó tồn tại. Nhưng chính điều đó lại tạo cho nó một lợi thế chí mạng. Trong khi các loài khác bị giới hạn bởi môi trường, nó lại có thêm không gian để sinh sản. Và khi số lượng tăng lên đến một ngưỡng nhất định, cuộc chơi thay đổi. Nó không còn bị đẩy ra rìa nữa. Nó bắt đầu tràn ngược trở lại những khu vực trung tâm của hệ sinh thái, nơi các loài bản địa từng thống trị. Đó là lúc các dấu hiệu đầu tiên xuất hiện, không phải dưới kính hiển vi, mà ngay trong đời sống thường ngày. Ngư dân bắt đầu kéo lên những mẻ lưới với một cảm giác rất lạ. Không phải là thiếu cá, mà là thiếu sự đa dạng. Trước đây, một mẻ lưới có thể chứa hàng chục loài khác nhau, mỗi loài chiếm một vị trí riêng trong chuỗi thức ăn. Nhưng bây giờ, cấu trúc đó biến mất. Thay vào đó là một hệ thống đơn giản đến mức nguy hiểm. Một loài chiếm ưu thế tuyệt đối. African catfish. Đây chính là dấu hiệu điển hình của một hiện tượng mà các nhà sinh thái học gọi là sự sụp đổ đa dạng sinh học do loài xâm lấn. Khi một loài có khả năng thích nghi vượt trội, không có thiên địch, và sinh sản với tốc độ cao, nó không chỉ tham gia vào hệ sinh thái, nó viết lại toàn bộ hệ thống đó. Và khi điều đó xảy ra, sự sụp đổ không đến ngay lập tức. Nó diễn ra chậm, nhưng không thể đảo ngược. Cho đến khi con người nhận ra, thì hệ sinh thái mà họ từng phụ thuộc đã không còn tồn tại theo cách cũ nữa. Ít ai biết rằng, trước khi bị xâm chiếm, các con sông ở Brazil từng là những hệ sinh thái gần như hoàn hảo. Không phải vì chúng có nhiều loài, mà vì mỗi loài đều biết giới hạn của mình. Có loài chỉ ăn tảo, có loài chỉ săn những sinh vật nhỏ hơn, có loài sống ở tầng đáy, gần như không bao giờ lên mặt nước. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng chính những giới hạn đó lại là thứ giữ cho toàn bộ hệ sinh thái không bị hỗn loạn. Trong tự nhiên, sự cân bằng không đến từ sức mạnh, nó đến từ việc không ai chiếm hết phần của người khác. Nhưng khi African catfish xuất hiện, quy tắc đó bị phá vỡ. Loài cá này không chọn vai, nó ăn cá nhỏ, nó ăn trứng,
Nó ăn cả những sinh vật vốn giữ vai trò dọn dẹp hệ sinh thái. Điều đó có nghĩa là thay vì chiếm một vị trí trong chuỗi thức ăn, nó bắt đầu chen vào nhiều vị trí cùng lúc. Ban đầu, điều này không gây ra vấn đề ngay lập tức. Hệ sinh thái vẫn còn đủ dự phòng để hấp thụ sự thay đổi. Nhưng theo thời gian, khi số lượng của loài cá này tăng lên, những loài khác bắt đầu biến mất. Không phải vì bị săn hết ngay lập tức, mà vì chúng mất dần vai trò để tồn tại. Một loài ăn trứng biến mất, thế hệ sau không còn. Một loài dọn xác biến mất, môi trường bắt đầu thay đổi. Một loài cá nhỏ biến mất, loài săn mồi phía trên cũng biến mất theo. Đó không phải là một cuộc tấn công, mà là một quá trình xóa từng lớp của hệ sinh thái. Và khi đủ nhiều lớp bị mất đi, toàn bộ cấu trúc bắt đầu sụp xuống. Không ồn ào, không đột ngột, chỉ là mọi thứ không còn hoạt động như trước nữa. Đây chính là điều khiến các nhà khoa học lo ngại nhất. Không phải vì loài cá này mạnh, mà vì nó không tuân theo cách mà hệ sinh thái được xây dựng. Trong khi các loài khác tồn tại nhờ giới hạn, nó tồn tại nhờ việc không có giới hạn rõ ràng. Và khi một sinh vật như vậy xuất hiện, câu hỏi không còn là nó sẽ sống sót bao lâu, mà là hệ sinh thái xung quanh nó sẽ trụ được bao lâu. Và ở nhiều con sông tại Brazil, câu trả lời đã bắt đầu xuất hiện. Trong tự nhiên, săn mồi chưa bao giờ là chuyện đơn giản. Mỗi cú lao đi đều phải đổi bằng năng lượng. Mỗi lần thất bại đều khiến kẻ săn mồi tiến gần hơn tới trạng thái kiệt sức. Đó là lý do phần lớn sinh vật trong tự nhiên luôn bị giới hạn bởi một bài toán rất khắc nghiệt. Chúng không thể săn quá nhiều, cũng không thể lãng phí quá nhiều. Nhưng rồi African Catfish xuất hiện. Như thể nó đang chơi bằng một bộ quy tắc hoàn toàn khác. Loài cá này không phụ thuộc vào tốc độ bùng nổ như cá săn mồi ngoài đại dương. Nó cũng không cần những cú truy đuổi kéo dài để hạ con mồi. Thay vào đó, toàn bộ cơ thể của nó được tối ưu theo một hướng khác, tiết kiệm năng lượng đến mức đáng sợ. Nó nằm im hàng giờ dưới lớp nước đục, chậm rãi, gần như không di chuyển. Nhưng chính trạng thái tưởng như thụ động đó lại khiến nó trở thành một cỗ máy săn mồi cực kỳ hiệu quả. Bởi vì trong thế giới tự nhiên, sinh vật tồn tại lâu nhất không phải lúc nào cũng là kẻ mạnh nhất, mà thường là kẻ tiêu tốn ít năng lượng nhất để tồn tại. Đây mới là điều đặc biệt của African Catfish. Nó gần như không kén chọn thức ăn. Cá nhỏ, xác động vật, trứng, giáp xác, thậm chí cả những thứ mà nhiều loài khác bỏ qua đều có thể trở thành nguồn dinh dưỡng cho nó. Điều đó tạo ra một lợi thế cực kỳ nguy hiểm. Trong khi nhiều loài cá chỉ tồn tại được khi hệ sinh thái còn đủ phong phú, loài cá này lại có thể tiếp tục sống ngay cả khi hệ sinh thái bắt đầu suy yếu. Và đó chính là khoảnh khắc cuộc chơi thay đổi. Thông thường, khi môi trường xấu đi, số lượng sinh vật sẽ giảm dần để đạt lại cân bằng. Nhưng với African Catfish, môi trường càng hỗn loạn, nó lại càng có lợi thế. Nước đục hơn, nó vẫn sống được. Oxy giảm, nó vẫn chịu được. Nguồn thức ăn khan hiếm, nó đơn giản chuyển sang ăn thứ khác. Trong sinh thái học, đây là kiểu sinh vật nguy hiểm nhất. Một loài không phụ thuộc quá nhiều vào bất kỳ điều kiện cụ thể nào. Điều đó đồng nghĩa với việc mỗi lần hệ sinh thái mất đi một loài, African Catfish không suy yếu theo. Ngược lại, nó có thêm không gian để mở rộng, ít cạnh tranh hơn, nhiều thức ăn hơn, ít sinh vật cản trở hơn. Và cứ như vậy, quá trình xâm lấn bắt đầu tự tăng tốc. Đây là lý do nhiều nhà khoa học không xem nó đơn thuần là một loài cá ngoại lai. Họ xem nó như một sinh vật cơ hội tuyệt đối, một dạng sinh vật được tiến hóa để tận dụng chính sự sụp đổ của môi trường xung quanh. Và khi một sinh vật có thể mạnh lên ngay trong lúc hệ sinh thái yếu đi, thì cuộc chiến lúc đó không còn công bằng nữa. Trong tự nhiên, không sinh vật nào thực sự được phép phát triển vô hạn. Dù là kẻ săn mồi mạnh đến đâu, luôn sẽ có thứ giữ nó lại. Thiếu thức ăn, môi trường khắc nghiệt, dịch bệnh, hoặc một loài khác đứng cao hơn trong chuỗi thức ăn. Đó là cách hệ sinh thái tự giữ cân bằng suốt hàng triệu năm. Nhưng vấn đề bắt đầu xảy ra khi một sinh vật bị đưa đến nơi mà gần như không còn bất kỳ giới hạn nào dành cho nó nữa. Và đó chính là điều đã xảy ra với African Catfish tại Brazil. Ở môi trường bản địa châu Phi, loài cá này dù nguy hiểm vẫn phải cạnh tranh để tồn tại. Những con non dễ trở thành con mồi của chim nước và cá lớn. Ngay cả khi trưởng thành, nó vẫn bị giới hạn bởi lãnh thổ, nguồn thức ăn và các loài săn mồi khác. Nói cách khác, nó chưa bao giờ là sinh vật thống trị tuyệt đối. Nhưng khi xuất hiện ở Brazil, mọi thứ thay đổi hoàn toàn.
Các hệ thống sông tại đây chưa từng tiến hóa cùng một sinh vật như vậy. Không có đủ thiên địch để kiểm soát số lượng của nó. Không có loài nào thật sự quen với cách sinh tồn quá linh hoạt của nó. Điều đó tạo ra một khoảng trống cực kỳ nguy hiểm. Một sinh vật vốn chỉ là một phần trong hệ sinh thái cũ, bỗng nhiên trở thành loài gần như không bị kiểm soát trong hệ sinh thái mới. Và trong tự nhiên, chỉ cần mất đi một cơ chế kiểm soát, mọi thứ có thể thay đổi rất nhanh. Bởi cân bằng sinh thái chưa bao giờ đến từ sự hòa bình. Nó đến từ việc mọi loài đều bị giới hạn ở một mức nhất định. Khi cá nhỏ bùng nổ, nguồn thức ăn giảm xuống, hệ sinh thái liên tục tự điều chỉnh theo cách đó. Nhưng với African Catfish, quá trình điều chỉnh bắt đầu mất tác dụng. Nó sống được ở quá nhiều môi trường, ăn quá nhiều loại thức ăn và sinh sản quá nhanh để các loài khác kịp thích nghi. Điều đó khiến số lượng của nó không chỉ tăng, mà tăng theo kiểu gần như không có phanh. Đây cũng là lý do nhiều nhà sinh thái học xem loài xâm lấn nguy hiểm hơn chúng ta tưởng. Bởi chúng không cần hủy diệt hệ sinh thái ngay lập tức. Chúng chỉ cần phá vỡ những giới hạn vốn giữ cho hệ sinh thái ổn định. Và khi những giới hạn đó biến mất, toàn bộ cấu trúc tự nhiên sẽ bắt đầu nghiêng dần về phía sinh vật có lợi thế lớn nhất. African Catfish chính là kiểu sinh vật như vậy. Nó không mạnh theo cách của một kẻ săn mồi đỉnh cao. Nó mạnh theo cách đáng sợ hơn. Một sinh vật gần như luôn tìm được cách tồn tại, trong khi những loài khác dần bị đẩy tới giới hạn. Và khi cuộc cạnh tranh trong tự nhiên trở thành cuộc chiến giữa một loài có giới hạn và một loài gần như không giới hạn, kết quả thường đã được định sẵn ngay từ đầu. Thông thường, khi một con sông bị ô nhiễm, thứ biến mất đầu tiên sẽ là oxy. Nước bắt đầu chết. Cá nổi lên mặt nước rồi dần biến mất vì không còn đủ điều kiện để hô hấp. Nhưng với African Catfish, đó lại chưa phải dấu chấm hết. Loài cá này có thể lấy oxy trực tiếp từ không khí nhờ một cơ quan hô hấp đặc biệt. Điều đó cho phép nó tồn tại ngay cả ở những vùng nước mà nhiều loài khác không thể sống nổi. Và đây mới là điều nguy hiểm. Khi môi trường bắt đầu suy thoái, các loài bản địa yếu dần đi. Nhưng African Catfish thì ngược lại. Nó vẫn sống, vẫn săn mồi và tiếp tục sinh sản. Nói cách khác, thứ đang giết chết hệ sinh thái lại vô tình tạo lợi thế cho sinh vật này, trong khi các loài khác cần một môi trường ổn định để tồn tại. African Catfish gần như được tạo ra để sống sót giữa sự hỗn loạn. Và khi một sinh vật mạnh lên cùng lúc môi trường xung quanh suy yếu, cuộc xâm lấn gần như đã không còn cách dừng lại. Nhưng khả năng sống trong môi trường khắc nghiệt vẫn chưa phải điều đáng sợ nhất về African Catfish. Bởi khi nhiều loài cá mắc kẹt trong một vùng nước đang cạn dần, loài cá này lại có thể làm điều gần như không tưởng, rời khỏi mặt nước. Khi điều kiện trở nên quá khắc nghiệt, cơ thể nó tiết ra một lớp chất nhầy giúp giữ ẩm. Trong khi phần vây, ngực khỏe bất thường cho phép nó tự đẩy cơ thể trên bùn đất trong nhiều giờ liền để tìm nguồn nước mới. Điều này khiến những ranh giới vốn dùng để kiểm soát sinh vật xâm lấn gần như mất tác dụng. Ao nuôi bị cô lập, kênh nước bị chặn, hay thậm chí những vùng nước tạm thời khô cạn, đều không thể giữ nó lại hoàn toàn. Trong tự nhiên, phần lớn loài cá bị giới hạn bởi chính môi trường sống của mình. Nhưng African Catfish thì khác. Nó không chỉ thích nghi với hệ sinh thái, nó còn có khả năng thoát khỏi hệ sinh thái đó để tiếp tục xâm lấn nơi khác. Điều đáng suy ngẫm là cuộc xâm lấn của African Catfish không bắt đầu từ tự nhiên. Nó bắt đầu từ con người. Nhiều năm trước, loài cá này được đưa vào Brazil với một mục tiêu rất đơn giản: nuôi thương phẩm. Nó lớn nhanh, ăn tạp, ít bệnh và có thể sống trong điều kiện mà nhiều loài cá khác không chịu nổi. Thoạt nhìn, đó gần như là loài cá hoàn hảo cho ngành nuôi trồng thủy sản. Nhưng vấn đề của tự nhiên là một sinh vật càng hoàn hảo cho sản xuất, đôi khi lại càng nguy hiểm với hệ sinh thái. Chỉ cần vài trận lũ lớn làm vỡ ao nuôi, hàng nghìn cá thể đã thoát ra sông tự nhiên. Và từ khoảnh khắc đó, mọi thứ bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát. Con người đã tạo ra một sinh vật tối ưu cho việc sinh tồn, rồi vô tình thả nó vào một môi trường chưa từng sẵn sàng đối phó với nó. Ngày nay, nhiều nhà khoa học không còn xem câu chuyện của African Catfish chỉ là vấn đề của riêng Brazil. Bởi điều đáng sợ nhất về các loài xâm lấn không nằm ở nơi chúng bắt đầu, mà nằm ở chỗ không ai biết chính xác chúng sẽ dừng lại ở đâu. Lịch sử tự nhiên đã nhiều lần cho thấy chỉ một quyết định tưởng chừng vô hại của con người cũng có thể thay đổi cả hệ sinh thái trong nhiều thập kỷ. Một loài được nhập khẩu để nuôi thương phẩm, một lần thả nuôi thiếu kiểm soát, hay chỉ một trận lũ lớn
đôi khi đã đủ để mở ra phản ứng dây chuyền không thể đảo ngược. Và African Catfish chính là lời nhắc rõ ràng nhất rằng tự nhiên không bao giờ vận hành theo cách đơn giản như con người nghĩ. Một sinh vật càng hoàn hảo cho mục đích kinh tế, đôi khi lại càng nguy hiểm khi thoát ra ngoài tự nhiên. Bởi trong cuộc chiến giữa lợi ích ngắn hạn và sự cân bằng của hệ sinh thái, thiên nhiên luôn là bên ghi nhớ hậu quả lâu nhất.